Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh dân gian nè, bánh tai yến. Làm rất là đơn giản luôn, chỉ cần hai loại bột, không cần men hay là bột nở gì hết, mà bánh cho ra có rất là nhiều rễ tre. Ngon mà dễ thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 280g bột gạo ha, bột gạo lọc cái loại hạt vậy nè thì nó sẽ giòn và nó có nhiều rễ tre, ăn nó dai dai ngon hơn loại mịn. Còn này là 50g bột nếp thì mình lường bằng chén một chén bột là 150g nha. 300ml nước cốt dừa và 150g đường cát vàng, không có thì dùng đường cát trắng, thêm tí xíu muối và vani. Rồi cho hết 280g bột gạo vào thau, 50g bột nếp cùng với 300ml nước cốt dừa nha. Công thức hôm nay thì mình làm với nước cốt dừa. Các bạn có thể làm bằng sữa tươi không đường hoặc là nước dừa tươi cũng ngon nữa đó. Mình làm như vậy thì bột của mình nó nhanh nở hơn so với nước lọc và bánh nó cũng béo hơn. Mình sẽ nhồi đều động tác vậy nè. Các bạn cứ bóp và mình nhồi khoảng 15 phút ha. Nếu mà thấy nó mỏi tay thì mình cứ ngưng lại. Bột nó sẽ hơi khô nhưng mà các bạn cứ bóp mình nhồi đi, nó sẽ lỏng ra. Chứ nếu mà lỏng quá là chút cái bánh của mình ra nó không có thành đâu, nó không ngon. Làm thì nó hơi lâu chút xíu ở cái khâu nhồi bột thôi, nhưng mà làm xong nó ngon. Mình nhồi được 15 phút rồi đó. Bây giờ mình thấy bột của mình nó chảy hơn rồi, nó lỏng tay hơn. Bây giờ các bạn để lên trên cái bàn tay nè, mình sẽ thấy bột nó tự động nó chảy xuống và bên trong nó xốp xốp á. Vậy là bột của mình nó đã đạt rồi đó. Tiếp theo là mình cho cái phần đường vô. Đường này là mình dùng vừa ngọt luôn á. Muối nè, vani cũng cho vô hết một lần luôn, rồi cái mình sẽ nhồi tiếp. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều lên, mình nhồi cho phần đường này nó tan ra. Đường này mình dùng là nó hơi to nè, nên là các bạn làm nó hơi lâu chút xíu. Nhưng mà cái bước mà mình nhồi đường cho nó tan ra cũng giúp bột của mình nó dậy nhiều hơn. Làm đường cát mịn thì nó sẽ nhanh tan hơn. Mình cứ nhồi ha, cho đường nó tan ra rồi chút nữa mình đánh bột. Khi mà đường nó tan ra rồi các bạn sẽ dùng cái giá vậy nè. Mình khuấy đều lên để cho phần bột của mình nó dậy nhiều, nó xuất hiện nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ li ti. Và cái bước này mình sẽ làm khoảng 5 phút giống vậy nha. Sau đó mình thấy những cái bong bóng nó nổi đều lên thì mình sẽ để yên 15 phút cho bột nó nghỉ. Quay trở lại thau bột, mình có thể để từ 15 phút cho đến nửa tiếng đồng hồ. Sau đó các bạn sẽ khuấy đều lên trở lại. Bột lúc này rất là ngon luôn nè, nó xốp mà nó có nhiều bong bóng. Mình sẽ dùng cái ly nhỏ nhỏ ha. Làm bánh tai yến thì các bạn sẽ dùng cái ly để cho cái bánh của mình nó cũng tròn đều hơn và cái bánh ra hình dạng nó sẽ đều. Chứ múc bằng cái giá là nó không tròn. Dùng cái chảo, đây là chảo nhôm máy bay sâu lòng. Rót một ít dầu ở bên dưới thôi ha. Dầu nó sôi thì mình hãy cho bột vô. Để ở mức lửa trung bình thôi, không lớn mà cũng không có nhỏ. Lớn quá là bánh nó chưa kịp nở, mà nhỏ quá là bánh nó chai, nó nở cũng không được. Và dầu phải ít thì bánh nó mới có cù lao. Cứ để yên vậy nha, mức lửa trung bình là các bạn để nguyên luôn, không có nhích lửa gì hết. Khi bánh nó tróc ra khỏi cái thành chảo thì mình sẽ kiểm tra xung quanh cái viền nó vàng là các bạn trở bề lại. Đây, cái bánh đầu tiên đã ra lò. Vừa có tai yến, tai bèo xung quanh mà vừa có cù lao ở giữa nữa nè. Cái chảo nhôm này nếu mà các bạn mới mua về mình đốt cho thật là nóng nha. Đừng có cho dầu vô. Sau đó thì lấy lá chuối quét xung quanh là nó không có bị dính đâu. Làm tiếp những cái bánh còn lại nha, mình cũng gót ở chính giữa cái chảo để cho cái bánh nó tròn. Đó, bắt đầu nó nở lên cái tai yến nè. Xung quanh rễ tre. Bột thì nó trong veo Nhìn cái bánh ngon quá ha. Làm ra mà cái bánh thành công thì các bạn sẽ vui hơn. Còn mình làm mà nó thất bại thì chán dữ lắm. Cho nên là mình chia sẻ rất là kỹ. Bạn nào mà chưa từng làm cũng sẽ áp dụng thành công. Bánh tai yến thì nó không khó, nhưng quan trọng nhất chính là cái khâu mà mình nhồi bột. Nhồi bột cho thật là đạt thì bánh nó mới có rễ tre.
Và cái chảo chiên cũng quan trọng nữa, sâu lòng thì bánh nó mới có cái tai bèo cũng như là cái cù lao. Còn các bạn chiên cái chảo mà nó bằng phẳng á thì chiên ra cái bánh nó tròn do, nó bằng luôn, nó không có tai bèo nha. Chiên nó vàng vừa mắt á, thì mình sẽ gấp nó lên rồi cái để qua bên cho nó ráo dầu. Mình chiên cái nào cũng nở đều và ngon. Và các bạn nhớ là dầu đừng có nhiều nha. Khi mà mình thấy nó có hụt dầu á, thì mình múc vô thêm nửa muỗng canh nữa, chứ đừng có cho nhiều quá. Chiên khoảng 3 cho đến 5 cái bắt đầu dầu nó sẽ bị ít lại á, các bạn múc thêm nửa muỗng canh dầu cho vô là được à. Cũng chiên lần lượt, chiên cho đến hết phần bánh. Dụng cụ làm bếp cũng như là các sản phẩm gia dụng thì mình có bán ở trong kênh. Các bạn muốn mua thì bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng xem, nếu mà thấy phù hợp thì mua ủng hộ mình nha. Mình chiên xong rồi để cho nó ráo dầu thì mình nó sẽ dựng đứng cái bánh lên á, để cho nó đừng có bị sẹp. Sau đó các bạn sẽ gấp nó qua. Bánh mà sau khi mà nó ráo dầu rồi á, các bạn thấy ở bên ngoài nó giòn rụm mà, và không hề bị sẹp đâu. Các bạn để qua ngày hôm sau luôn, cái bánh vẫn nguyên vẹn vậy nè. Cù lao ở giữa vuông cao, tai bèo xung quanh nó thì nó giòn. Bánh tai yến, mình thấy một cái món bánh đơn giản, không có cần dùng men hay là bột nở gì hết, ai cũng có thể làm được ngay tại nhà. Kết hợp hai loại bột, bột gạo sẽ giúp cho bánh của mình nó có nhiều rễ tre, nó xốp mềm ngon. Kết hợp thêm bột nếp để giúp cho bánh nó giòn và để nguội nó không có bị cứng. Còn ngoài ra các bạn thích cho nó dai hơn cũng có thể tăng thêm một muỗng canh bột năng, giảm cái lượng bột nếp lại cũng được nữa nha. Đây mình bẻ ra bên trong nè, để gần cho các bạn xem rễ tre nha. Rễ tre đặc ngạt cái bánh luôn á, trong veo à. Đây, nhìn hấp dẫn quá ha. Bột mà mình nhồi đạ thì bánh của mình nó sẽ có xuất hiện rất là nhiều cái rễ tre li ti ở bên trong vậy nè. Còn các bạn làm không có đạt phần bột đó là bánh nó sẽ chai và nó cứng, chiên nó không có cái cù lao và cũng như là không có rễ tre. Xung quanh cái viền thì nó giòn là do mình kết hợp với bột nếp. Bánh đơn giản, làm không có khó, các bạn có thể thực hiện cho gia đình thưởng thức nha. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh miễn phí ủng hộ Alo Trà Vinh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình với nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.